Xin kính chào quý vị. Hôm nay chúng ta cùng điểm qua tình hình xuất khẩu chả cá và surimi của Việt Nam trong 6 tháng đầu năm 2026. Sau quý 1 khá trầm lắng, xuất khẩu chả cá và surimi của Việt Nam đã có dấu hiệu phục hồi rõ hơn trong quý 2, đặc biệt là trong tháng 6. Lũy kế 6 tháng đầu năm 2026, kim ngạch xuất khẩu nhóm sản phẩm này đạt 148 triệu đô la, giảm 2% so với cùng kỳ. Dù chưa trở lại đà tăng trưởng, tốc độ giảm đã chậm dần. Riêng trong tháng 6, xuất khẩu tăng 23%, đạt 30 triệu đô la, trở thành kết quả tích cực nhất kể từ đầu năm. Sự cải thiện đến từ nhiều thị trường lớn, đồng loạt tăng mua. Trong tháng 6, xuất khẩu sang Hàn Quốc tăng 31%, Thái Lan 45%, Trung Quốc và Nhật Bản tăng 17 và 25%. Xét trong cả 6 tháng, Hàn Quốc vẫn là thị trường lớn nhất với gần 34 triệu đô la, nhưng giảm 12%. Thái Lan đứng sát phía sau với gần 34 triệu đô la. Hai thị trường này chiếm gần một nửa tổng xuất khẩu chả cá và surimi của Việt Nam, song chưa tạo được động lực tăng trưởng đủ mạnh. Ở chiều tích cực, Trung Quốc tăng trưởng 12%, Nhật Bản tăng 10%, Malaysia và Đài Loan cũng tăng lần lượt là 50 và 28%. Kết quả này cho thấy nhu cầu đối với thực phẩm chế biến tiện lợi, dễ bảo quản và có giá phù hợp tại các thị trường châu Á vẫn còn khá tốt. Tuy nhiên, cạnh tranh cũng ngày càng lớn, nguồn cung surimi cá Minh Thái của Nga đang tiếp tục mở rộng tại Trung Quốc, Nhật Bản và Hàn Quốc. Điều này tạo thêm sức ép cho sản phẩm Việt Nam về giá, độ trắng, độ dai và sự ổn định của nguyên liệu. Mỹ chưa phải là thị trường lớn của chả cá và surimi Việt Nam, nhưng kim ngạch trong tháng 6 đạt 1,57 triệu đô la, tăng đến 150%. Mức tăng này có thể một phần do các nhà nhập khẩu đẩy nhanh giao hàng trước khi thuế bổ sung theo mục 301 có hiệu lực từ ngày 24 tháng 7. Việt Nam chịu mức thuế 12,5%, trong khi Ấn Độ, Ecuador, Indonesia và Malaysia chỉ chịu 10%. Chênh lệch này sẽ tăng đáng kể khi cộng thêm thuế MFN, chi phí vận tải, kho lạnh và các chi phí thương mại khác. Do chả cá và surimi là nhóm hàng nhạy cảm về giá, thuế mới có thể khiến nhà nhập khẩu giảm đơn hàng, yêu cầu nhà cung cấp chia sẻ chi phí hoặc chuyển sang nguồn hàng chịu có thuế thấp hơn. Vì vậy, trước khi ký hợp đồng, doanh nghiệp cần kiểm tra kỹ mức thuế áp dụng đối với từng mã hàng. Mức tăng mạnh tại Mỹ trong tháng 6 vì thế chưa thể được xem là xu hướng bền vững. Tại EU, từ ngày 10 tháng 1 năm 2026, nhà nhập khẩu thủy sản phải sử dụng hệ thống catch để nộp chứng thư khai thác và hồ sơ liên quan. Việc số hóa giúp tăng tính minh bạch, nhưng trong giai đoạn đầu nhập liệu không thống nhất hoặc hồ sơ liên kết chưa đầy đủ có thể làm chậm xử lý lô hàng. Những vướng mắc đã xuất hiện với cá ngừ là cảnh báo để doanh nghiệp chả cá và surimi chuẩn hóa chứng từ, kiểm soát và truy xuất nguyên liệu ngay từ đầu. Cạnh tranh tại EU cũng có thể tăng khi Hiệp định Đối tác Kinh tế Toàn diện EU-Indonesia đang tiến tới ký kết và phê chuẩn. Nhìn chung, xuất khẩu chả cá và surimi trong nửa cuối năm có thể khả quan hơn nửa đầu năm, nhưng khó tăng mạnh trên diện rộng. Trung Quốc, Nhật Bản, Malaysia và một số thị trường châu Á vẫn còn dư địa. Hàn Quốc có thể phục hồi dần, còn Thái Lan phụ thuộc nhiều vào nhu cầu chế biến và tái xuất. Trong khi đó, Mỹ có nguy cơ giảm tốc vì thuế mới, còn EU tiếp tục siết yêu cầu về hồ sơ, truy xuất và cạnh tranh. Xin cảm ơn quý vị đã chú ý lắng nghe.